Chào các bạn, chào các bạn trở lại với video tiếp theo của KNFit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái nguồn Acibel CE2 400 nha các bạn. Con này là 400W nha các bạn. Hiện trạng của cái con này đó là mình cắm nguồn vào nha các bạn. Thì cái chân bed on và cái chân 5V standby nha các bạn, nó bị dâng nguồn lên nha các bạn, tăng cái áp lên. Bình thường nó khoảng 5V nha các bạn. Bình thường thì nó khoảng 5V, nhưng mà bây giờ hiện tại nó là lên rất là cao và mình kích nguồn không có được nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn và mình đo cho các bạn xem, sau đó mình sẽ kích cho các bạn xem là có kích được hay không nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành cắm nguồn vào. Rồi bây giờ tiến hành mình sẽ đo nha các bạn. Ở đây cái dây xanh lá là bed on nha các bạn, và mình đo dưới mát và một cái dây tím bên này là 5V standby nha các bạn. Mình xem coi là nó có nguồn hay không nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo cho các bạn xem. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Rồi một dây bạn cắm vào dây mát nha các bạn. Rồi một dây cắm vào dây xanh lá. Đó, nguồn nó khoảng 8V9 nha các bạn, khá cao. Ở đây nó khoảng 3V mấy cho tới khoảng 5V nha các bạn. Rồi mình sẽ đo dây tím này nha các bạn. Đó, phải xịt dây tím nè. Đó, 9V. Đó, nó đang bị sai ngay vị trí này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn cho các bạn xem. Đó là cái quạt nó có quay hay không nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành kích cái dây xanh lá với cây mát nha các bạn. Rồi đây. Đó, mình kích vào không có tác dụng nha các bạn. Nguồn không có tác dụng. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành tháo ra nha các bạn. Đó, tháo 4 con ốc này ra. Tháo 4 con ốc ra. Sau đó mình sẽ kiểm tra sửa chữa nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ tháo cái phần này ra nha các bạn. Sau đó mình sẽ tháo cái men ra ngoài. Rồi sau khi mình tháo cái bo nguồn ra ngoài nha các bạn, và mình quan sát. Thường ở cái bệnh mà nó bị tăng cái 5V standby và cái chân bed on nha các bạn, thì các bạn để ý cái mạch ổn áp nha các bạn. Thì trong đó mình quan sát thì mình thấy được cái con Opto 4 chân nha các bạn, nó bị rỉ sét. Nó bị rỉ sét đây, vị trí này nha các bạn. Vị trí này nó bị rỉ sét. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đưa gần cho các bạn xem cho nó rõ nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình đưa lên kính hiển vi cho các bạn xem. Đó, các bạn quan sát là cái con Opto 817 này nha các bạn, cái con 4 chân. Đó, vị trí này nha các bạn. Đây nha các bạn. Đó, các bạn quan sát là cái chân nó bị rỉ sét hết nha các bạn. Đây. Đó, rỉ sét này nha các bạn. Đó, rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành thay thế cái con IC ổn áp này nha các bạn, Opto 817 nha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành thay thế.
Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành tháo con ốp tô ra nha các bạn. Đây là con ốp tô cũ nha các bạn, mình sẽ bỏ ra. Rồi, tiến hành mình sẽ gắn con ốp tô mình tháo từ một cái bo nguồn khác nha các bạn. Đó, mình tháo từ một cái bo nguồn khác mình sẽ gắn vào. Sau đó mình sẽ cắm nguồn và mình đo xem là nguồn có ổn định và kích được nguồn vậy nha các bạn.
Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn và mình thử nha các bạn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình. Rồi mình sẽ đo trực tiếp ở đây nha các bạn. Rồi nguồn đã ra chuẩn rồi nha các bạn. Đó, 5V. Ok. Rồi nguồn đã ra chuẩn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo vào cái dây đây nha các bạn. Đó, mình đo sẽ trực tiếp vào đây cho nó chính xác. Dây xanh lá này nha các bạn. Đó, 5V ok nha các bạn. Đó, mình đo dây tím nữa. Rồi ok nha các bạn. Đó, 5V. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn thử coi xem cái quạt nó có quay không nha các bạn. Rồi quạt đã quay nha các bạn. Đây. Quạt đã quay. Ok nha các bạn. Mình sẽ đo những cái nguồn mức nguồn. 3V3. Ok. 12V. Ok. 5V. Rồi ok. Men đã hoạt động nha các bạn. Đây. Đó, quạt đã quay. Rồi mình rút ra. Đó, quạt hết quay nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kích lại. Quạt quay ok nha các bạn. Rồi như vậy nguyên nhân ở cái con Acibel 400 này là do nó bị reset cái con Opto nha các bạn. Sau khi mình đã thay thế con Opto thì cái men đã ra nguồn ổn định nha các bạn. Đó, và mình đã kích nguồn. Cái nguồn đã hoạt động. Ok, quay bình thường nha các bạn. Rồi video chia sẻ về cái ban nguồn ATX nha các bạn. Bị tăng nguồn 5V standby. Sau khi mình xử lý xong thì cái nguồn đã hoạt động ổn định nha các bạn. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.